tình, hát cho hai họ duyên tình, hát cho hạnh phúc đôi mình đôi ta, hát cho tất cả các bạn bè gần xa về dự đám cưới cũng phải chúc ra chúc vào. Vâng, để tiếp nối chương trình văn nghệ sau đây, ban tổ chức tôi xin trân trọng kính mời một bạn gái đến từ trung tâm ban nhạc 104 106. Vâng. Vâng, xin mời ca sĩ Vân Anh. Vân Anh ạ. Với bài hát mang tên Lời Tình Yêu Bắt Đầu. Vâng, xin trân trọng kính mời. Xin quý vị cho một tràng vỗ tay đi cổ vũ tinh thần của bạn Vân Anh được không ạ? Lời đầu tiên cho phép em xin gửi tới toàn thể các anh chị có mặt trong hội trường ngày hôm nay một lời chúc sức khỏe, một lời chào trân trọng nhất ạ. Chúc cho cô dâu chú rể chúng ta trăm năm hạnh phúc ạ. Sau đây em xin hát bài Nơi Tình Yêu Bắt Đầu. Cho một tràng vỗ tay thật lớn đi cả nhà mọi người ơi. Thank you.
bài hát hay. Vâng, ở dưới hội trường cưới thì các bạn trai của chúng ta thì ai chưa có người yêu thì muốn làm quen nữ ca sĩ của chúng ta thì hãy liên hệ luôn và ngay với tổng đài 102 của ban nhạc Hương Quê anh em chúng tôi. Vâng, một lần nữa thì xin chân thành cảm ơn nữ ca sĩ của chúng ta.